đi mãi bao năm lê thê mong tìm được ai chung lối về để dành một đời yêu thương trao về nhau không vấn vương. Chỉ mong rằng ta mãi bên cạnh dù đời còn bao gió sương. Và chuyện tình yêu bây giờ vẫn thế, anh vẫn luôn yêu em thôi dẫu em giờ đây đã khá rồi. Tình yêu mà anh vun vén bao lâu kết thúc khi em nói câu em thấy chúng ta không hợp mình chia tay nhé. Mình gặp nhau đúng hay sai mà đã chia hai, coi nhau như chẳng tồn tại. Hợp nhau là do mình thôi, ngang sống thứ tha vì nhau. Tìm được nhau dễ dàng đâu, có phải bên nhau một ngày hay bốn năm hôm. Nay em nói câu không ngờ là do duyên số hay sao. Vậy em có chấp bao năm mọi thứ yêu thương, em trao riêng mỗi anh không. Mình gặp nhau sai thời gian,